Rồi xin chào mọi người ha. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho mọi người chi tiết cái cách chăm sóc nấm bào ngư như thế nào để cho nó hạn chế các cái rủi ro liên quan đến nấm mốc và hư hại nha. Và nấm nó sẽ ra đều và nhiều và nó sẽ có năng suất nha mọi người. Đó thì đây là 9 cái bước mà mình sẽ thực hiện xuyên suốt trong cái quá trình mình chăm sóc từ cái phôi đến khi nó ra nấm nha. Thì mọi người nhớ xem kỹ. Rồi đầu tiên là cái vấn đề rút bông nha mọi người. Như cái video trước mình có hướng dẫn cái nhận biết cái thời điểm cái phôi như thế nào là đúng cái chuẩn để mà mình rút bông nha. Cái giai đoạn này mọi người là thường bỏ quên nhưng mà nó rất quan trọng nha. Tại vì nếu như mà mình rút bông mà sai thời điểm nó sẽ dẫn đến tình trạng là không có ra nấm nha mọi người. Và nó rất là dễ bị mốc xanh luôn, tức là phôi mà nó non ngày thì rất dễ bị mốc xanh. Đó thì mọi người cần thì mọi người xem lại để tránh cái video nó quá dài ha. Ở đây mình cũng sẽ nói qua về cái phần đầu tiên á, là mình sẽ tiến hành mình rút bông. Thì mình rút bông xong rồi á, thì mình sẽ tiến hành là mình xịt nước vôi nha mọi người. Đó thì cái cách pha nước vôi á thì mình sẽ là pha 2% nha, vôi nóng nha. Ở đây ví dụ như cái thùng phi này mình là 200 lít nước nha mọi người, thì mình sẽ bỏ 4 kg vôi vô. Thì cái nguyên tắc đó là mình cho nước vào trước, sau đó mình sẽ cho từ từ cái vôi nóng vào và mình hòa nó tan đều ra. Rồi sau một đêm á, thì mình sẽ lấy cái nước vôi lắng trong á, mình sẽ tiến hành mình phun xịt sát khuẩn cái cổ phôi của mình nha mọi người, để ngừa mốc xanh nha, và ngừa các loại côn trùng khác. Nó có cái mùi vôi á, thì nó sẽ cũng ít sẽ vào cái trại mình hơn nha mọi người. Đó, rồi cái thứ hai nữa là cái lợi ích từ cái nước vôi này, mình có thể ngâm nắp nha. Mình ngâm cái nắp này mình sử dụng được nhiều lần. Đó, mình đậy nắp và mình mở nắp thì nó sẽ không có bị lây mốc từ cái nắp này sang nắp khác nha. Đó thì cái này cũng là một cái bước rất là quan trọng trong cái vấn đề gọi là mình hạn chế được cái mốc xanh nha mọi người. Cái nắp mà sau khi ngâm một đêm thì mọi người đem vớt ra rồi mình phơi nắng nha. Khi mà mình phơi nấm nắp nó khô ráo rồi thì bắt đầu mình sẽ bảo quản cho nó sạch sẽ nha. Rồi khi nào mà mình cần dùng thì mình sẽ lấy nắp này mình đậy nha mọi người. Đó thì mọi người dùng bao nhiêu lần thì cũng không có sợ bị nhiễm chéo, bị nhiễm mốc nha. Đó, mình yên tâm mình sử dụng. Tiếp theo là cái bước đậy nắp nha mọi người. Cái đậy nắp này á, là sau khi mà mình xịt nước vôi xong á, thì từ 1 đến 2 ngày sau mình mới đậy nắp nha, tùy vào cái thời tiết nha. Ví dụ như cái thời tiết mà nó trời nắng á, mọi người thấy trời nắng nóng á, độ ẩm nó thấp á, thì sau 1 ngày là mình có thể đậy nắp được rồi nha. Nhưng mà đậy nắp là lựa lúc trời nóng nha, đừng có lựa buổi tối trời mát đậy nắp nha mọi người. Đó, lúc đó độ ẩm nó cao thì nó làm cho cái cổ phôi của mình nó sẽ bị ẩm nhiều. Đó, còn mọi người mà khi mà trời mà ít nắng á, thì mọi người có thể để cho 2 ngày cho cái nước vôi thật sự nó khô ráo rồi mình mới đậy nắp nha. Đó, đây là một trong những cái bước quan trọng để mình tránh trường hợp cái cổ phôi của mình nó bị ẩm á, thì nó sẽ dễ phát sinh ẩm mốc nha. Đó, và tơ nó sẽ không có ra tốt được, cho nên mọi người lưu ý cái chỗ này ha. Tiếp theo là cái giai đoạn sốc lạnh nha mọi người. Thì sau bao nhiêu ngày đậy nắp thì mình sốc lạnh. Thì với kinh nghiệm của mình thường á, đối với những cái đợt nấm đầu tiên á, tức là đợt 1, đợt 2 á, thì mình đậy nắp tầm khoảng dao động tầm khoảng 8 ngày, 9 ngày là được nha mọi người. 8-9 ngày tức là tính từ cái ngày mà mình đậy nắp, thì 8-9 ngày sau là mình tiến hành mình sẽ sốc lạnh nha. Đó, thì mình nói chung ra là tùy vào cái điều kiện mà mình nuôi tơ á. Ví dụ như cái trại của mọi người mà mát á, thì mọi người thấy tơ mạnh á, thì ví dụ như 8 ngày mọi người bắt đầu có thể sốc lạnh được rồi. Đó, còn mọi người mở nắp sớm quá hoặc muộn quá cũng không tốt nha. Mình mở sớm quá thì tơ nó yếu, mà mình mở muộn quá tơ nó nhiều quá thì nấm nó ra cũng không đạt nha. Đó, cho nên là mọi người những cái đợt đầu tiên đó là như vậy. Còn những cái đợt sau, ví dụ như đợt 3, đợt 4 trở về sau á, thì mình có thể tăng dần lên cái thời gian đậy nắp nha. Cái việc này nó sẽ giúp cho tơ nó có thời gian nó phục hồi. Đó, và nó cái phôi nó không có bị mất sức nhiều. Đó, nó có thời gian để nó lấy lại sức, cũng như là nó cho ra nấm nó mới nhiều được. Tránh cái trường hợp mọi người cứ máy móc làm người mới không biết làm á, mấy cái giai đoạn mà mình thu đợt 3, đợt 4 về sau á, mà mình lại là cứ áp dụng là cứ 8-9 ngày như vậy thì tơ nó không còn mạnh như những đợt đầu nữa, dẫn đến cái tình trạng là những cái đợt thu sau á nó sẽ không có nhiều nấm. Mọi người cứ hiểu nhầm là do phôi nó không còn dinh dưỡng nữa, nhưng mà thật sự á do mọi người không có để cho nó thời gian đủ lâu để cho nó hình thành cái tơ mới, cũng như là hồi phục được cái dinh dưỡng, cái lượng dinh dưỡng ở bên trong của cái phôi á, thì nó sẽ ok hơn nha. Mọi người để ý cái chỗ đó.
Còn về thời gian sốc lạnh trong bao lâu thì thường là mình sẽ làm trong khoảng 2 tiếng nha mọi người. Đó, mình sốc lạnh vào buổi sáng sớm hoặc là buổi chiều mát nha. Thông thường theo kinh nghiệm nếu mọi người mà làm sốc lạnh vào buổi chiều mát thì mình sẽ nấm nó sẽ rộ vào ban ngày nha. Tầm khoảng buổi ban ngày đến buổi trưa là nấm sẽ rộ nhiều. Còn nếu như mọi người mà sốc lạnh ban đêm thường là mọi người sốc lạnh ban đêm thì nấm nó sẽ rộ vào ban đêm. Nên là mọi người để ý chỗ đó. Tiếp theo là cái vấn đề liên quan đến khi nào thì mình dỡ nắp ra rồi khi nào mình tưới nha mọi người. Thì khi mà mình sốc lạnh xong thì mình có thể mở nắp luôn nha. Mình kết thúc cái việc sốc lạnh là mình có thể mở nắp luôn ngay tại thời điểm đó luôn. Đó, không nên để lâu nha mọi người. Đó, rồi khi mà mình mở nắp ra xong thì thời gian mà mình để cho cái tơ làm quen với môi trường bên ngoài là tầm khoảng 1 ngày nha mọi người. Mình ví dụ như cái ngày hôm nay là mình tiến hành mình sốc lạnh, mình mở nắp thì ngày mai mình sẽ không có tưới nha. Đó, mình để nó ví dụ như buổi chiều chiều nay mình sốc lạnh đi thì mình bỏ nó 24 tiếng. Đó, mình bỏ 24 tiếng mình không tưới luôn, tức là qua tới ngày mai mình không tưới. Đó, rồi ngày tiếp theo mà mình mới bắt đầu mình tưới nha mọi người. Thì tưới trung bình một ngày mình tưới khoảng 5 lần nha. Mình chia đều khung thời gian ra, thường thì mình sẽ tưới tự động, cho đó mình tưới 2 tiếng một lần thì mình tưới khoảng tầm 5 phút đó mọi người. Đó, thì mọi người tưới tay cũng được, tự tưới cũng được, nhưng mà vấn đề là mình nên chia cái khung thời gian cho tưới cho nó hợp lý ha, để cho nấm mình nó lớn đều và nó có đủ ẩm để nó phát triển nha. Đó, cho nên là để ý chỗ đó một chút xíu. Tiếp theo là cái phần thu hái nha mọi người. Sau khoảng tầm 4 đến 5 ngày sau cái thời gian mình mở nắp thì nó sẽ có nấm nha, mình sẽ bắt đầu thu hái nha. Thì ở đây mọi người canh làm sao mình hái cho nấm nó vừa phải, nó đừng có to quá nha mọi người, cũng đừng có nhỏ quá, nó sẽ giảm năng suất của mình, mà to quá nó mất sức khô, với lại cái nấm của mình nó sẽ không có đẹp nha, nó sẽ dễ bị rách tay hơn. Nó tùy vào cái thị trường ở mỗi một cái nơi mà mình cân đối cái nấm mình hái sao cho nó vừa phải ha. Và cái quan trọng ở đây là mình hái cho nó sạch gốc một xíu nha mọi người. Khi mà mình cầm mình lắc nhẹ rồi mình rút ra cho nó sạch xíu nha, tránh trường hợp mình hái vội vàng quá, mình hái không để ý kỹ cái gốc nấm nó còn sót bên trong cổ, mình làm vệ sinh rất là mất thời gian và nó rất là dễ bị móc cái cổ mình nha. Đó, cho nên mọi người để ý hái kỹ để cho nó sạch gốc, nó vừa nhẹ nhàng chăm sóc, vừa nhẹ nhàng vệ sinh sau này, cũng như là không có bị mốc xanh nó phát sinh do cái chân nấm nó còn sót lại nha. Rồi đây là cái nấm mới hái vô nè mọi người. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho mọi người kiểm tra cái độ ẩm ha. Như thế nào là nó đủ ẩm, mà như thế nào là nấm nó vừa phải để mà mình bảo quản được lâu ha mọi người, dễ bán hơn nữa. Nấm mình nó rất là đẹp ha, mà nó đảm bảo là nó không có bị nhẹ ký. Đó, ví dụ như cái bề mặt của nó ha, khi mà mình sờ vô nè, mình có cảm giác là nó vừa ẩm nó vừa mát tay thôi nha. Đó, nấm nó không có bị ướt mà quá ướt nha mọi người. Ướt là nước mà nó sũng lên trên cái tay nấm luôn á. Khi mình bóp nhẹ như nè thì cái nước nó sẽ chảy ra luôn nha. Đó, thì cái đó là cái hiện tượng đó là nó dư ẩm nha, và mình để không có được lâu và mình bán không có được đâu nha mọi người. Đó, bạn hàng người ta sẽ không có mua đâu nha. Đó, mà khi mà thậm chí mình có để mình hong cho nó khô lại thì nó cũng rất là xấu nha, nó sẽ không có. Cho nên là mọi người để ý cái lúc mà mình gần thu hoạch, nấm mình nó lớn tương đối rồi á, nó tương đối rồi, nó gần thu hoạch rồi thì mọi người hạn chế tưới nha, tưới ít thôi, tưới cái lượng rất ít thôi nha. Đó, và mình phải cách ít nhất là phải 4 tiếng trước khi mình hái nha. Chứ nếu mọi người hái mà tưới xong mà hái liền 1-2 tiếng mọi người hái là nó ướt nha. Đó, cái màu nấm này cũng ảnh hưởng cái độ ẩm của nó nè mọi người. Ví dụ như nhiệt độ mà cao quá thì cái màu nó sẽ trắng hơn nha, nó thiếu ẩm nó cũng sẽ trắng hơn, rồi thiếu sáng nó cũng sẽ trắng hơn. Cái nào mà nó đủ sáng đủ ẩm, có nhiệt độ vừa phải mát thì nó sẽ có cái màu xám đậm như thế này nha. Đó, cho nên người ta mới gọi là màu huy xám đó. Đủ ẩm thì cái tay nấm mình khi mình sờ vào thì nó sẽ rất là mát. Đó, thường thì cái tay nấm ở chỗ mình mình hái thì thị trường nó cũng khá là dễ tính mọi người, cho nên là những cái tay nấm này nó vẫn bình thường nha, nó không có vấn đề gì. Đó, cho nên là đẹp nhất là tầm chừng này là mình hái, nhưng mà mình thấy cũng không cần thiết mọi người. Khi mình hái nhỏ quá thì nó cũng sẽ không có sản lượng nha.
Đó thì tùy vào thị trường mà mọi người cái thị trường, cái người mua nấm của mọi người yêu cầu cái nấm như thế nào. Đó, nấm càng lớn thì nó sẽ càng dễ bị tét tay nè. Đó, nhưng mà ở mình thì như vậy là bán là ok nha. Đó, khách hàng của mình tương đối cũng là dễ tính. Đó, mình cho mọi người xem ha. Tất cả những cái nấm mà mình hái nó đều có cái độ ẩm nó tương đương với nhau nha. Nó không có cái nào là quá ướt, cũng không có quá khô nha mọi người. Đó, vừa phải thôi. Cái việc mà mình cân chỉnh, mình tưới cái lượng nước tưới của mình cho nó vừa phải là ok nha. Chuẩn bị mình đóng gói á, thì mình phải làm vệ sinh cắt cái chân nấm nha. Ví dụ như cái mùn cưa của cái chân nấm á, nó sẽ dính vào, nó bám vào dưới chân nấm này nha. Thì mình cắt đi cho nó sạch đi nha mọi người. Đó, mình cắt cho nó sạch hết những cái nào mà nó dính, nó bám vô trong cái chân nấm của mình á. Rồi sau đó mình sẽ tiến hành mình đóng vô bịch nha. Rồi tiếp theo mình sẽ vô bọc ha mọi người. Thì cái bọc mà ở đây á, mình sử dụng á, là cái bọc 30-40 nha mọi người. Mà loại bọc này là loại bọc dẻo nha. Mình mua mình nói là bọc dẻo 30-40, tức là bề ngang nó 30, bề dài nó 40 đó mọi người. Đó, thì mình sẽ vô được là 1 ký nấm nha mọi người. Đó, cái cách mà mình vô á mọi người. Đó, mình xếp theo, quay cái lưng nấm ra ngoài nha. Quay cái lưng nấm ra ngoài cho nó đừng có bị dập nấm nha mọi người. Nếu mà mình quay cái bề mặt này mà ra ngoài á, thì khi mình vận chuyển thì nó sẽ rất là dễ bị dập nha. Mình cứ xếp theo lớp như vậy. Nó thì ở đây mình cái cân mình đó mọi người, mình làm cái rổ nó to như vậy nè, để cho mình để cái bịch nấm lên cho nó dễ nha. Mình cân nó dễ, nó không có bị bập bênh nha mọi người. Đó, cái cân này mình sử dụng là cái cân 2 kg ha. Đó, cân 2 kg mình sẽ cân được 1 kg nó sẽ chính xác, khá là cao. Khi mà mình cột bọc á mọi người, thì mình để ý mình cột cho nó có không khí bên trong nha, để tránh va đập nha. Trường hợp những cái bịch xếp vào nhau á, thì nó sẽ không có bị va đập nấm của mình nha. Đó. Nó phòng ra như vậy đó, nó căng phòng ra như vậy là nó sẽ có không khí, nó sẽ giảm được cái vấn đề gọi là va đập khi mà mình vận chuyển. Đó, tại vì người ta đến mua nấm của mình xong á, người ta vận chuyển đi về những cái chợ người ta bán á, thì nó sẽ hạn chế được cái vấn đề va đập nha. Khi mà mình vận chuyển xa thì nó vẫn ok nha mọi người. Đó, đây là cái bịch nấm thành phẩm nè. Cái này là 1 kg nha mọi người. Cái tủ mát á, được cái là mình không cần phải mua nước đá mọi người, không có tốn tiền mua nước đá nha. Điện nó cũng khá là ok nha. Cái tủ này chỉ có 200 mấy chục W thôi nha mọi người. Rồi khi mà nó đủ nhiệt độ thì nó sẽ tự ngắt nha, chứ nó không phải chạy liên tục. Đó, cho nên mình dùng mình thấy khá là ok. Nấm thì đảm bảo là khi mà mình độ ẩm nó vừa phải, nó không bị ướt, thì khi mình để vô cái tủ này mình để sẽ được rất là lâu nha. Nấm nó tươi và rất là ok nha. Đó, so với mình để nước đá thì thường nó cũng ok, nhưng mà nó sẽ rất là mất thời gian của mình nha mọi người. Cho nên nó cũng không bao giờ nó bằng được, cái độ lạnh nó không bao giờ nó đều bằng cái tủ mát này được cả. Đó, thì đối với cái tủ này á mọi người, thì mình để được khoảng 90 kg nấm nha mọi người. Mình sẽ sắp xếp theo lớp, theo thứ tự nha, chứ mình không có quăng đại vô trong đó nha. Đó, và mình chia ngăn ra cho cái hơi lạnh nó đều á. Cái mục đích là mình bảo quản nấm nó chất lượng nó ok nhất có thể nha mọi người. Cái nữa là mình phân tầng như vậy á, mình chia ra cái nấm nào trước, cái nấm nào sau, để trường hợp mà những lúc mà nấm mình nó nhiều quá thì mình sẽ tiến hành mình cho ra cái nào cũ thì mình cho ra bán trước nha mọi người, cho lúc nào nấm mình nó cũng đảm bảo được cái chất lượng nha. Đó, thì đối với cái tủ lớn này thì nó sẽ chứa được 90, cộng với cái tủ nhỏ nữa thì nó chứa được khoảng 30 kg nữa mọi người. Thì tổng đối với cái thường mình thấy 120 kg là đủ cho cái vấn đề mình luân chuyển những cái lúc mình hái nấm buổi trưa hoặc buổi tối mọi người.
thì mình sẽ để vô cái tủ này, rồi sáng hôm sau mình phân phối cho các nhà cung cấp mình những người thu mua nha, họ sẽ đến trại mình họ lấy đó. Thì đối với cái đầu ra hiện tại thì mình thấy 120 kg chứa trong đây thì mình nghĩ là nó cũng ổn so với cái quy mô của mình nha. Thì một số thông tin như vậy để cho mọi người có cái ý định đầu tư hay là có ý định mà mình sử dụng lâu dài cho cái vấn đề đảm bảo cái chất lượng cho cái nấm của mình đó, thì mọi người nên đầu tư nha. Đó, thì hy vọng nó sẽ giúp ích được cho mọi người. Cảm ơn mọi người rất là nhiều.